Vừa đặt chân xuống bến xe miền Trung, một buổi chiều mây xám, ông Hải, một người đàn ông ngoài 60, gương mặt hằn những nếp nhăn sương gió, kéo nhẹ tay con gái, giọng khẽ thì thầm. Mình về sớm, ba không yên bụng, tối nay trời lạ lắm. Con gái ông, một nhân viên ngân hàng ở Sài Gòn, chỉ biết mỉm cười nhẹ nhẹ. Với cô, những câu như thế đã thành quen, như cơm nguội trong bữa ăn chiều, chỉ là chuyện của một ông già mê coi thời sự và nghe tin mạng. Thế nhưng, đêm đó, khi trời chưa hằn tối, điện trong xóm bỗng vụt tắt. Một cơn gió khô lạnh từ ngoài biển thổi lùa qua rặng tre, trăng tròn mờ đục, và chiếc radio nhỏ mà ông Hải vẫn để đầu giường chợt phát lên bản tin khẩn. 31 tháng 5 năm nay sẽ là ngày định mệnh cuối cùng của nhân loại. Một người phụ nữ, từng bị gọi là hot tờ mạng, bỗng dưng được cả châu Á gọi là Nostradamus phương Đông. Những tiên đoán của bà về MH370, về thảm họa Sơ Uân đều đã thành sự thật. Và giờ đây, bà nói, chỉ còn 7 ngày. Có người sợ hãi, vội tích trữ lương thực, sắm radio, mua nước đóng bình. Có người thì bật cười, gọi đó là trò nhảm nhí, rác rưởi mạng xã hội. Còn bạn thì sao? Bạn sẽ tin hay phớt lờ? Bạn sẽ nghiên cứu hay chờ đợi trong vô thức? Trong hành trình hôm nay, tôi mời bạn cùng bước qua lớp sương mờ, nơi sự thật lẩn khuất giữa khoa học và tâm linh, giữa logic và trực giác. Chúng ta sẽ cùng lần theo hồ sơ của người phụ nữ đang làm thế giới hoang mang. Lắng nghe những lời tiên tri, từng bị xem là trò đùa, nhưng rồi đã khiến cả thế giới phải rùng mình. Và quan trọng hơn là để tự hỏi, liệu lời tiên tri về một đại họa từ đáy Thái Bình Dương là lời cảnh tỉnh, hay chỉ là ảo giác tập thể trong thời đại thông tin hỗn loạn? Người ta vẫn nói, thế giới không thiếu lời cảnh báo, chỉ thiếu người biết lắng nghe. Nếu bạn tin rằng cuộc sống này không chỉ có những gì mắt thấy tai nghe, xin mời bạn nhấn thích video này như một cái gật đầu âm thầm với sự cẩn trọng, và chia sẻ nó như một lời nhắn gửi cho những người bạn yêu thương. Và bây giờ, mời bạn hít một hơi thật sâu, tạm gác lại bộn bề ngoài kia. Bởi lẽ, câu chuyện bạn sắp nghe có thể sẽ khiến bạn phải nghĩ lại tất cả những gì mình từng tin là sự thật. Nếu một người từng tiên đoán đúng cả MH370 và thảm họa chìm phà lại khẳng định ngày 31 tháng 5 này sẽ là dấu chấm hết cho nhân loại, bạn sẽ phản ứng ra sao? Hãy tưởng tượng, chỉ còn đúng 7 ngày nữa, một cơn sóng thần cao bằng tòa nhà 10 tầng sẽ nhấn chìm cả bờ Đông châu Á, núi lửa ngầm đồng loạt phun trào, bầu trời chuyển màu chì xám, và oxy dần cạn kiệt. Đó không phải là kịch bản trong một bộ phim Hollywood. Đó là những gì một người phụ nữ đang tuyên bố, với ánh mắt đầy chắc chắn. Một người phụ nữ từng bị gọi là trò lố trên mạng, hot girl tiên đoán, bỗng một ngày khiến cả châu Á rúng động vì những lời nói của mình lần lượt trở thành sự thật. Và giờ đây, bà ta khẳng định, ngày 31 tháng 5 năm nay, nhân loại sẽ đối mặt với một đại họa chưa từng có. Ở những vùng quê Việt Nam, mỗi lần có ai đột ngột nhắc đến tai họa, thường sẽ bị chê là nói gờ. Người lớn thì lắc đầu, trẻ con thì bật cười. Trong lòng người ta, thầy bói, nhà ngoại cảm, người tiên tri là những danh xưng nửa đời, nửa mộng. Gọi thế để nghe cho có vẻ kỳ bí, chứ thực chất ai cũng ngầm hiểu, đó chỉ là những trò may rủi, bốc đồng, thêu dệt từ trí tưởng tượng. Ở những căn nhà mặt phố, nơi ánh đèn neon chiếu vào từng góc sofa, người ta bận rộn với các bản tin kinh tế, thị trường chứng khoán, với giá vàng, với tỷ giá ngoại tệ. Họ tin vào biểu đồ, tin vào chỉ số, tin vào khoa học và lý trí. Nếu không có bằng chứng khoa học, thì tất cả đều là hoang đường. Mỗi ngày, chúng ta đều nghe đủ loại tin tức, lũ lụt ở đâu đó, động đất tại một góc nào đó của thế giới, cá voi lụy bờ, mực nước biển dâng, và rồi, ta, quên. Như thể bộ não đã quen với sự hỗn loạn. Không có gì mới, không có gì khẩn cấp, và chắc chắn chẳng có gì đụng đến được mình. Cứ như vậy, người ta sống, người ta tin rằng ngày mai vẫn sẽ bình thường, như hôm nay. Rồi một ngày nọ, có một người phụ nữ, không phải giáo sư, cũng chẳng phải nhà khoa học, bước lên truyền hình Thái Lan. Bà ta, ăn mặc lộng lẫy, tay đeo chuỗi hạt, ánh mắt nhìn thẳng ống kính, giọng điềm đạm nhưng chắc nịch. Một trận động đất sẽ xảy ra, một chuyến bay sẽ biến mất giữa không trung, một con tàu đầy học sinh sẽ chìm sâu xuống lòng biển. Người dẫn chương trình cười gượng, khán giả phía dưới vỗ tay xã giao. Không ai biết rằng, chỉ vài tuần sau đó, chuyến bay MH370 của Malaysia Airlines biến mất. Không một tín hiệu cấp cứu, không một vệt khói, không một lời giải thích.
Rồi, vài tuần tiếp theo, con phà Seoul chở theo hàng trăm học sinh chìm nghỉm ngoài khơi Hàn Quốc. Sự trùng hợp hay tiên đoán? Vì điều đó mà, năm 2025, khi người phụ nữ ấy, Ploy Navaracha, tuyên bố, ngày 31 tháng 5 này, các núi lửa ngầm trong Thái Bình Dương sẽ thức giấc cùng lúc, cả châu Á không còn im lặng như trước nữa. Người ta bắt đầu đào lại các đoạn video cũ. Từng dòng trạng thái trên Facebook của bà bị lật lại như hồ sơ mật. Các bài viết nhanh chóng vượt mốc triệu view. Các kênh truyền thông chính thống bắt đầu nhắc tên bà. Người thì tin sái cổ, người thì khinh thường ra mặt. Nhưng một điều rõ ràng, không ai còn dám làm ngơ. Cho đến khi cuối cùng, xã hội chia làm hai cực rõ ràng hơn bao giờ hết. Một bên là những người rơi vào trạng thái lo âu cực độ. Họ tích trữ đồ ăn, mua đèn tin, học cách đọc bản đồ mực nước. Họ tin rằng bà là sứ giả của thần linh. Một bên khác, đông hơn, vẫn nhâm nhi ly trà đá vỉa hè, lướt TikTok và gọi tất cả là trò bịp câu view. Họ tin rằng, thế giới này mà tận thế, lúc nào chả có người nói vớ vẩn như vậy. Ở Đà Nẵng, ông Minh, cựu quân nhân 68 tuổi, từng sống sót sau chiến tranh biên giới, nghe xong lời tiên tri, lập tức gọi các con cháu về quê. Ông không lý giải được tại sao, chỉ nói đơn giản, cái linh cảm này quen lắm. Giống như cái đêm 79, trước khi lính Trung Quốc tràn sang, trời cũng lạnh rợn như vậy. Trái lại, cậu con rể ông, kỹ sư y tế, nói rõ, đây là hiệu ứng lan truyền, fake news, không có bài báo khoa học nào xác nhận cả. Có lẽ không phải là chuyện nên tin hay không tin, mà là cách con người phản ứng trước sự bất định. Trong lòng mỗi người luôn tồn tại một ranh giới mong manh giữa lý trí và trực giác, giữa điều ta muốn tin và điều ta phải dè chừng. Và khi ranh giới ấy bị lay động bởi một người phụ nữ từng đoán đúng những điều không tưởng, thì cả xã hội cũng chao đảo theo. Có một khía cạnh ít ai nhắc đến là tại sao ta thường dễ tin khi tiên đoán đúng, nhưng lại cực kỳ khó chấp nhận rằng một người không có danh phận khoa học có thể đúng lần thứ hai, rồi thứ ba. Phải chăng ta không sợ lời tiên tri, mà ta sợ sự thật rằng khoa học không phải lúc nào cũng đi trước. Người phụ nữ đang khiến cả châu Á phải dè chừng ấy, thực chất là ai? Làm sao một người từng bị gán mác hot tờ mạng lại có thể tuyên đoán trước những biến cố kinh hoàng nhất của thời hiện đại? Và đâu là bí mật trong tuổi thơ kỳ lạ đã vĩnh viễn thay đổi cuộc đời bà? Mời bạn cùng bước vào phần tiếp theo, nơi câu chuyện về một cô bé nhìn thấy hồn ma sẽ khiến bạn rùng mình và đặt lại toàn bộ niềm tin mình từng có. Một cô bé 6 tuổi, không biết chữ, không biết bói toán, không biết gì về tử vi hay phong thủy, nhưng lại chỉ thẳng vào căn nhà hoang cuối làng và nói, ở đó có một người chết rồi, nhưng chưa ai biết đâu. Ban đầu, ai cũng nghĩ đó chỉ là chuyện trẻ con nghịch ngợm. Nhưng 3 ngày sau, mùi xác thối bốc lên, một người đàn ông mất tích hơn tuần được tìm thấy đúng nơi cô bé đã chỉ. Ở một xóm nhỏ ngoại ô tỉnh Phitsanulok, Thái Lan, giữa những căn nhà gỗ tường vách nứa và tiếng ve kêu rền rĩ mùa hạ, có một gia đình nghèo sống bằng nghề bán rau ở chợ sáng. Trong căn chòi tranh thấp lẻ tẻ bên rặng chuối là cô bé Ploy, gầy gò, đen nhẻm, tóc rối, đôi mắt lúc nào cũng mơ màng như thể đang nhìn xuyên qua thế giới này để chạm vào một nơi khác. Mẹ cô thường bảo hàng xóm rằng con bé lắm mộng mị. Còn những người trong làng, mỗi khi Ploy lặng lẽ nhìn họ với ánh mắt lạ kỳ, lại vội quay đi như thể sợ bị dính vía. Người ta thì thầm rằng cô bé ấy có tạp khí, bị vong theo, sát khí nặng. Bởi lẽ, từ khi mới lên năm, Ploy đã nói những điều khiến người lớn lạnh sống lưng. Một lần, khi đang chơi với đám bạn gần bờ suối, cô bé bỗng ngồi thụp xuống, tay ôm đầu, thì thào. Cô đó, bị chôn rồi, nhưng cổ chưa nhắm mắt được đâu. Lũ trẻ cười ầm lên. Nhưng tối hôm đó, trong bản có người mẹ đi lạc, sau 3 ngày mới tìm được xác trong bụi rậm, tay vẫn nắm chặt một chiếc khăn tay thêu đỏ. Người lớn bắt đầu sợ. Họ cấm con mình chơi với Ploy. Cô bé không còn bạn, không còn ai dám ngồi cạnh trong lớp. Ngay cả thầy giáo cũng không dám gọi tên cô, sợ đụng vía. Ploy dần lớn lên trong một vòng tròn cô độc. Nhưng điều kỳ lạ là cô bé ấy không giận, không khóc. Cô chỉ thường xuyên nhìn chằm chằm vào những khoảng không. Và rồi, cô bắt đầu viết những dòng nhật ký kỳ quái, đầy ký hiệu, hình ảnh và dự đoán, mà về sau, cả thế giới gọi là sổ tay linh hồn. Năm 13 tuổi, Ploy một lần nữa gây chấn động. Ở đầu làng có một căn nhà bỏ hoang sau vụ hỏa hoạn. Dân làng vẫn thường đồn thổi rằng căn nhà ấy bị ám. Không ai dám bén mảng. Vậy mà cô bé lại dẫn mẹ đến trước cửa và nói, mẹ, trong kia có người chết, mấy hôm rồi, con nghe thấy tiếng họ gọi. Lúc đầu,
Ai cũng cho rằng đó là chuyện tưởng tượng, nhưng mùi hôi từ căn nhà ngày càng nồng nặc. Khi cảnh sát vào kiểm tra, họ phát hiện một người đàn ông vô gia cư đã tử vong vì đột quỵ, không ai biết. Xác ông ta phân hủy trong căn phòng bếp khóa kín, đúng nơi Lloyd đã chỉ. Từ đó, người ta bắt đầu có cái nhìn khác về cô bé kỳ lạ này. Câu chuyện của Lloyd không chỉ là chuyện của một cô bé Thái Lan. Trên thế giới, và cả ở Việt Nam, không thiếu những trường hợp tương tự, những đứa trẻ nhỏ tuổi, nói ra những điều không ai dạy, không ai hiểu, và đôi khi, không ai dám tin. Chắc bạn còn nhớ câu chuyện của cậu bé Nguyễn Đức Tuấn ở Hà Tĩnh. Năm 2007, khi mới lên 4 tuổi, cậu liên tục nhắc đến nhà cũ ở một huyện khác, mô tả chi tiết ngôi nhà, ao cá, thậm chí cả tên người cha, mà không ai trong gia đình từng biết đến. Sau khi được dẫn đến đúng nơi, mọi lời cậu bé nói đều trùng khớp với người đã khuất từng sống tại đó. Câu chuyện khiến báo chí phải vào cuộc. Không ai giải thích được, nhưng cũng không ai bác bỏ được. Cũng như trường hợp của Lloyd, trực giác và tâm linh là thứ nằm ngoài ranh giới của logic. Nó là ngọn sóng ngầm, âm ỉ chảy dưới tầng nhận thức. Không phải mọi điều trẻ con nói đều là tào lao. Không phải cứ không lý giải được là phải phủ nhận. Sự thật là, chúng ta, những người lớn, thường quá lệ thuộc vào điều phải có bằng chứng mới tin. Nhưng có những thứ không cần chứng minh, vẫn hiện hữu. Giống như cảm giác lạnh gáy khi bạn bước vào căn phòng tối mà không bật đèn. Giống như ánh mắt ai đó nhìn bạn từ phía sau, dù bạn không quay đầu lại. Thứ trực giác mà xã hội gọi là vô lý ấy, lại có mặt trong phần lớn các nền văn minh cổ xưa. Người Ai Cập dùng trực giác để đọc thiên văn. Người Ấn Độ luyện mắt thứ 3. Người Việt Nam tin vào giác quan thứ 6 của bà ngoại, của mẹ, của những người đi guốc trong bụng trời đất. Vậy thì, tại sao đến thời đại này, ta lại cho đó là hoang đường? Nhưng rồi, tất cả những chuyện kỳ dị ấy vẫn chỉ quanh quẩn trong vùng quê nhỏ. Phải đến khi hai thảm họa kinh hoàng nhất thập kỷ xảy ra, và Lloyd Navacha đã tiên đoán trước, thì tên tuổi của cô bé kỳ quái này mới thật sự chạm đến thế giới. Vậy, rốt cuộc, chuyện gì đã xảy ra với MH370 và Phà Sơ Uân? Và Lloyd đã nói gì trước khi tất cả diễn ra? Mời bạn cùng bước vào phần tiếp theo, nơi mà sự trùng hợp bắt đầu biến thành nỗi ám ảnh. Bạn có tin không, rằng một người phụ nữ, không phải nhà nghiên cứu, không phải chuyên gia an toàn hàng không, lại từng nói trước cả thế giới rằng sẽ có một chiếc máy bay biến mất không dấu vết giữa trời, rồi vài tuần sau, MH370 tan biến như chưa từng tồn tại. Còn khi bà bảo, sẽ có một con tàu nghiêng, và không bao giờ ngẩng dậy được nữa. Chỉ vài tháng sau, hàng trăm học sinh trung học Hàn Quốc chìm theo chiếc phà Sơ Uân trong nỗi tuyệt vọng không lời. Từ một buổi sáng tháng 2 năm 2014, trong một chương trình truyền hình địa phương ở Bangkok, bà Lloyd Navacha mặc áo lụa xanh, tay cầm chuỗi tràng hạt bằng gỗ đàn hương, đã khẽ khàng nói giữa tiếng xì xào. Tháng 3, một con chim sắt to lớn sẽ bay về hướng vô định. Nó không trở lại. Không ai để tâm. Người dẫn chương trình cười xòa. Chim sắt gì vậy cô Lloyd? Máy bay à? Bà mỉm cười, lắc đầu, không nói thêm. Người ta cho là chuyện ngụ ngôn, như bao lần bà nói bóng gió về thế giới bên kia. Ngày 8 tháng 3 năm 2014, chuyến bay MH370 cất cánh từ Kuala Lumpur đi Bắc Kinh. Giữa đêm, máy bay biến mất khỏi radar, không tín hiệu, không lời kêu cứu, không mảnh vỡ. Từ Malaysia, Australia, Trung Quốc đến Mỹ, các đội tìm kiếm xuyên suốt đại dương. Nhưng tất cả chỉ là một khoảng không vô hình. Người thân hành khách bật khóc, chờ đợi trong tuyệt vọng. Còn truyền thông khắp thế giới bắt đầu đào lại đoạn phát sóng mơ hồ của Lloyd vài tuần trước. Con chim sắt không trở lại. Câu nói ấy được chia sẻ chóng mặt từ mạng xã hội Thái Lan đến các diễn đàn âm mưu phương Tây. Nỗi sợ lan rộng. Và bà Lloyd, từ một nhà tiên đoán bị cười cợt, nay thành biểu tượng của giác quan vượt thời gian. Bạn có thể không tin, nhưng hãy nghe kỹ. Trong một video đăng ngày 1 tháng 3 năm 2014 trên tài khoản của bà, Lloyd viết tay bằng tiếng Thái. Một chuyến hành trình trời nước, không đích đến. Người không nghe, người không thấy, nhưng hồn vẫn gọi nhau trong gió. Đúng 7 ngày sau, MH370 biến mất. Cho đến nay, hơn 10 năm trôi qua, MH370 vẫn là bí ẩn lớn nhất trong ngành hàng không hiện đại. Không một lời giải thích dứt khoát, không một mảnh ghép hoàn chỉnh. Chỉ có sự im lặng kéo dài,
và hàng trăm gia đình sống với vết thương không thể lành. Một số người cho rằng máy bay bị khủng bố. Người khác nghi ngờ vào giả thiết hố đen, thí nghiệm công nghệ hoặc can thiệp ngoài hành tinh. Nhưng sâu thẳm trong lòng nhiều người châu Á, đặc biệt tại Thái Lan, chỉ còn lại một niềm tin đơn độc. Có những chuyện không thể lý giải, nhưng Ploy đã biết trước. Không lâu sau MH370, vào ngày 16 tháng 4 năm 2014, một bi kịch khác nhấn chìm Hàn Quốc trong tăng tốc. Chiếc phà Seoul chở theo hơn 470 người, trong đó phần lớn là học sinh trung học đang đi dã ngoại. Phà bị nghiêng, lật và chìm dần giữa tiếng khóc, tiếng gọi điện thoại cuối cùng. Video cuối cùng được tìm thấy từ điện thoại học sinh. Mẹ ơi, nếu con không về được, đừng buồn. Cả đất nước Hàn Quốc ngập trong nước mắt. Còn ở Thái Lan, một đoạn video khác lại bị khai quật từ kênh cá nhân của Ploy. Một dòng nước đông, chở theo tuổi trẻ, rồi tan vỡ vì lòng người tham và sự dối trá. Khi đối chiếu thời điểm đăng video đó, một tuần trước vụ chìm phà, người ta rùng mình. Không chỉ vì sự trùng khớp, mà vì bà từng nói rõ. Sẽ có một chiếc tàu, chở theo những đứa trẻ vô tội. Chúng không biết mình sẽ không bao giờ trở về. Nhiều chuyên gia đã vào cuộc. Một số cho rằng Ploy chỉ dùng lối nói mơ hồ, ám gợi và có thể áp đặt vào bất kỳ thảm họa nào. Nhưng điều khiến bà khác biệt là thời điểm và chi tiết. Không nói sau khi sự việc xảy ra, không đưa ra lời tiên tri sửa đổi. Ploy luôn để lại dấu vết bằng chữ viết, bằng video trước khi điều gì đó kinh hoàng xảy ra. Nếu chỉ một lần, ta có thể gọi đó là ngẫu nhiên. Nhưng 2 lần, và đúng với 2 trong những thảm họa lớn nhất châu Á. Không ai có thể biết trước tương lai một cách hoàn hảo. Nhưng sẽ luôn có ai đó, ở một góc khuất nào đó, cảm được những rung động bất thường. Giống như người bà ở quê, đêm trước khi bão về, vẫn hay nhắc. Trời nặng lắm, đi ra ngoài coi chừng mất vía. Chúng ta cười, nhưng rồi gió giật, cây ngã, sét đánh thật. Và đúng vậy, không lâu sau vinh quang của MH370 và Seoul, Ploy đã bước vào một ván bài lớn, chính trị. Lần này, không còn là nước, không còn là gió, không còn là trời đất, mà là lòng người, là quyền lực, là ghế ngồi và bầu cử. Và cú sẩy chân đó khiến bà rơi vào một khoảng lặng khủng khiếp. Người ta tin một người vì quá khứ, nhưng họ quay lưng chỉ vì một lần sai. Và khi nhà tiên tri nổi danh nhất Thái Lan trượt chân trong chính trường, bà không chỉ mất niềm tin mà mất cả tiếng nói. Sau MH370 và Seoul, Ploy bước ra ánh sáng. Truyền thông vây quanh, chính khách dè chừng, người dân ngưỡng mộ. Nhưng rồi, chỉ một cái tên bà gọi sai lại khiến cả thế giới quay lưng. Vào đầu năm 2019, không khí chính trị Thái Lan nóng hơn bao giờ hết. Cuộc bầu cử toàn quốc, sau một thời gian dài bị trì hoãn, được ấn định. Đảng phái đối lập dục dịch trở lại. Người dân háo hức mong đợi sự thay đổi. Và giữa dòng người ồn ào, bà Ploy bước lên sân khấu như một vị nữ thần dự báo số mệnh quốc gia. Bà không cần mic, chỉ cần giọng nói trầm thấp, lối nói chậm rãi và ánh mắt nhìn xa xăm. Người lãnh đạo tương lai là một người trẻ, có hình thái rồng xanh. Đám đông vỗ tay, báo chí giật tít. Ploy Navaracha ủng hộ gương mặt trẻ trong chính trường. Niềm tin lan rộng như lửa gặp gió. Người ta bỏ phiếu với lòng tin rằng bà ấy chưa từng sai, lần này chắc cũng đúng. Ngày bầu cử diễn ra, người rồng xanh kia thua. Chính phủ cũ tiếp tục nắm quyền. Cái tên mà bà khẳng định sẽ chiến thắng, không lọt nổi vào vòng quyết định. Không ai trách người đó. Họ chỉ nhìn vào bà và hỏi. Bà từng thấy trước sóng thần, từng nói trước máy bay mất tích. Tại sao không thấy được kết quả bầu cử? Tin đồn lan truyền. Có người nói bà bị thế lực chính trị thao túng. Người khác bảo bà chỉ đoán mò. Một vài kênh truyền hình xóa sạch video cũ của bà. Fanpage lớn lần lượt khóa bình luận, thậm chí unfollow. Một tờ báo lớn giật dòng tiêu đề. Tiên tri chỉ đúng khi không đụng đến quyền lực. Và người từng được tôn sùng, nay bị chỉ trích, bị gọi là bà đồng thời sự. Đó là lần đầu tiên Ploy im lặng suốt nhiều tháng liền. Không livestream, không dự báo, không trích dẫn tâm linh. Thiên nhiên không biết nói dối. Mặt đất rung, nước nổi, gió đổi là dấu hiệu thật. Còn chính trị là nghệ thuật của ngụy trang. Con người biết giấu mình, biết nói một đằng, làm một nẻo. Ploy từng chia sẻ trong một đoạn hội thoại cũ. Tôi có thể nghe tiếng nước, cảm được chuyển động trong đất.
Nhưng tâm địa con người là thứ mà tôi không bao giờ dám chắc. Một người phụ nữ bán thuốc ở Chiang Mai kể lại, tôi từng mời bà Ploy về xem phong thủy cho tiệm. Bà bảo, tường nhà chị có lỗ hổng lớn phía sau, khách vào không ở lại lâu. Tôi không tin. Một năm sau, tôi phát hiện nhà hàng xóm phá tường xây lấn, đúng ngay vị trí đó. Rồi chị ta bật cười. Với đất, bà giỏi thật, nhưng với người, bà sai một lần mà bị nguyền rủa mãi. Trong đạo Phật có câu, chúng sinh vô biên, phiền não vô tận, trí huệ hữu hạn. Ngay cả người có nhãn giới cũng không thể vượt qua được luồng ý niệm của hàng triệu cử tri, sự vận hành khôn lường của truyền thông và sự dàn dựng hậu trường chính trị. Niềm tin đặt vào một con người, dù họ có thần nhãn đến đâu, vẫn là con dao hai lưỡi. Một bức ảnh lan truyền sau thất bại đó, chụp Ploy ngồi một mình tại quán trà nhỏ ở ngoại ô. Trời đang mưa nhẹ. Bà không nói gì, chỉ nhìn vào một bức tượng Phật nhỏ đặt trước mặt. Dòng caption viết, khi im lặng là cách duy nhất để giữ được sự bình an. Chỉ ít lâu sau khi rút lui, Ploy tái xuất. Và lần này, bà không nói về một người, một chính phủ hay một cuộc tranh cử. Bà nói về mặt đất, về lòng đại dương, về những ngọn núi đang ngủ nhưng sắp tỉnh giấc. Nếu tất cả núi lửa trên thế giới cùng thức giấc, nếu đáy biển không còn là nơi yên ả mà là địa ngục ngầm sắp trồi lên, liệu bạn còn dám ngủ yên đêm nay? Một lời tiên tri, tưởng như hoang đường, lại khiến cộng đồng khoa học lặng người. Không phải vì họ tin, mà vì không ai dám khẳng định điều đó không thể xảy ra. Ở Nhật, người ta kể nhau nghe về những bức sóng trắng bốc lên như bức tường thần linh nổi giận. Ở Indonesia, truyền thuyết kể về thần biển giận dữ, nhấn chìm cả làng chài vì dám xúc phạm đại ngư. Ở Việt Nam, cá ông lụy bờ, lục bình dày đặc, người già lại thì thầm, nước sắp động. Nhưng tất cả đều là chuyện cục bộ. Một trận động đất, một vụ phun trào, một khu vực bị xóa sổ. Không ai từng nghĩ đến toàn cầu cùng lúc. Đáy biển, nơi tưởng chừng im lặng nhất, thực ra không bao giờ đứng yên. Những mảng kiến tạo trôi chậm như rùa, âm thầm đẩy nhau. Ranh giới giữa Thái Bình Dương và Ấn Độ Dương rung nhẹ mỗi ngày. Núi lửa ngầm, hàng trăm, hàng ngàn miệng phun chưa từng được đặt tên, vẫn rò rỉ khí. Chúng ta sống trên lớp da mỏng, mà bên dưới là một lò áp suất khổng lồ. Một nhà nghiên cứu địa chất ở Iceland từng nói, chúng ta không đứng trên đất, mà đang cưỡi trên một con rồng ngủ. Tháng 5 năm 2024, Ploy Navaracha quay trở lại sau thời gian bị phong sát. Lần này, bà không nói về con người, không nói về chính trị. Bà nói bằng ánh mắt, như đã thấy trước ngày tận thế. Sẽ là từ lòng biển, từ nơi sâu nhất. Khi trái đất quay đúng một độ lệch định mệnh, những cột lửa sẽ trồi lên, không một châu lục nào thoát. Người ta lặng người. Lần đầu tiên, bà không cho một ngày cụ thể. Chỉ nói, sắp. Một video CGI được lan truyền sau đó mô phỏng tận thế theo lời Ploy. Cảnh nước rút sâu khỏi bờ biển, rồi một bức tường nước cao hàng trăm mét ập đến. Hình ảnh dung nham phun từ đáy Mariana, phá nát bề mặt đại dương. Khí metan ngầm, đang bị nén, thoát ra, đốt cháy cả bầu khí quyển. Khí độc sulfuric tạo sương mù giết chết cây cối, chim chóc mất phương hướng, hệ sinh thái sụp đổ. Từ năm 2022 đến 2024, ở Tonga, núi lửa Hunga Tonga, Hungaha Apai phun trào, tạo cột khói cao 58 km. Ở biển Philippines, một số vùng nước đổi màu bất thường. Ở vùng Viễn Đông Nga, khí metan đo được tăng bất thường. Tại Việt Nam, ngư dân Bến Tre báo biển như sôi vào một buổi sáng tháng 3. Mỗi sự kiện riêng lẻ, người ta bỏ qua. Nhưng khi ghép lại, nó giống như lời mở đầu cho một bản nhạc thảm họa. 2004, trận sóng thần kinh hoàng ở Ấn Độ Dương, giết chết hơn 230.000 người. 2011, trận động đất Sendai 9.1 độ Richter, kéo theo sóng thần và thảm họa hạt nhân Fukushima. Cả hai đều xuất phát từ đứt gãy kiến tạo dưới đáy biển. Cả hai đều không ai dự đoán trước. Cả hai đều bắt đầu bằng những rung động rất nhỏ. Vậy nếu cả trăm điểm như thế, cùng rung, chúng ta chưa biết rõ đáy biển. Mỗi năm chỉ khảo sát được vài %. Ở một số khu vực còn chưa biết tên mảng kiến tạo là gì. Người dẫn chương trình hỏi, vậy
liệu cùng lúc phun trào có thể xảy ra? Ông ta ngập ngừng, rồi trả lời bằng một cái nhíu mày. Khoa học không phủ nhận điều chưa hiểu. Khi con người càng tiến bộ, ta càng tin mình biết mọi thứ. Nhưng đại dương vẫn chiếm 71% bề mặt trái đất và phần lớn chưa hề được thăm dò. Giống như đi trong căn nhà rộng lớn mà chỉ thắp đèn được một phòng. Còn lại là bóng tối. Và ta chỉ đang đoán. Câu trả lời lại nằm ở nơi không ai ngờ tới. Một bản đồ chưa hoàn chỉnh. Một thiết bị chưa đủ tầm sâu. Và một vùng trắng kiến thức có thể đang giấu một bí mật kinh hoàng. Nếu một lời tiên tri cảnh báo về tận thế từ đáy biển, và giới khoa học chỉ đáp lại bằng cái nhếch mép cười khinh, thì ai mới thực sự nguy hiểm, người tiên đoán hay kẻ từ chối lắng nghe? Trong khi nhiều người hoảng sợ, thì các chuyên gia lại bình thản như không có gì xảy ra. Nhưng sau cánh cửa phòng họp kín là một sự thật ít ai dám thừa nhận. Một bản tin lan truyền trên mạng xã hội. Một người phụ nữ từng nổi danh nhờ những lời tiên tri trúng phóc tuyên bố đại họa sẽ đến từ lòng biển, không một quốc gia nào tránh khỏi. Chưa đầy 24 giờ sau, một loạt chuyên gia lên tiếng. Giáo sư Walter Krantz, Viện Địa chất châu Âu, nói gọn lọn. Hoàn toàn phi khoa học, một sự tưởng tượng gây hoang mang. Tiến sĩ Nguyễn Văn B., Việt Nam, phát biểu trên VTV. Chúng ta không nên để cảm xúc dẫn dắt nhận thức. Mỗi lời tiên tri đều cần bằng chứng, không thể vẽ chuyện rồi đòi người khác tin. Ngắn gọn, mạnh mẽ, tưởng như dập tắt được đốm lửa. Nhưng có thứ gì đó cứ âm ỉ cháy sau ánh mắt của những người ít nói hơn. Một cuộc hội thảo tại Viện Hải Dương học Hawaii giữa tháng 5 năm đó. Tiến sĩ Ellen B., một chuyên gia nghiên cứu núi lửa ngầm suốt 30 năm, đứng dậy, chậm rãi đưa ra một biểu đồ. Chúng ta chỉ biết 1% trong tổng số núi lửa ngầm. Tức là 99% vẫn đang ngủ hoặc đã hoạt động mà ta không hề hay biết. Cả hội trường im bặt. Một giáo sư từ Đại học Tokyo hỏi nhỏ. Nếu chúng ta không biết, làm sao phủ nhận điều bà ta nói là sai? Không ai trả lời. Chỉ còn tiếng máy chiếu chạy rè rè. Và cái cảm giác bất an dần lan ra như vết dầu loang trong phòng kín. Tháng 6, trang chủ của NOAA, Cục Quản lý Khí quyển và Đại dương Quốc gia Hoa Kỳ, cập nhật một con số mới. Cho đến nay, chỉ 20% đáy biển thế giới đã được lập bản đồ chi tiết bằng sóng âm. 80% còn lại vẫn là vùng trắng. Không tên, không hình, không dữ liệu. Một nhà báo hỏi giám đốc dự án. Vậy có thể có núi lửa, thậm chí cả dãy núi ngầm chưa được phát hiện. Người giám đốc ngập ngừng, rồi gật đầu. Không loại trừ khả năng đó. Cả thế giới như nín thở. Và người ta bắt đầu lục lại những lời tiên tri cũ, tìm xem có gì trùng khớp. Khoa học đòi bằng chứng. Huyền học tin vào trực giác. Khoa học nhìn thấy mới tin. Huyền học tin để rồi thấy. Giữa hai thế giới ấy tồn tại một khoảng trống rất lớn, gọi là vùng trắng kiến thức. Ở đó không có bản đồ, không có công thức, chỉ có linh cảm và niềm tin. Một giáo sư từng đoạt giải Nobel vật lý từng viết, tôi không tin vào bói toán, nhưng tôi tin có những thứ vượt khỏi máy đo và bảng số liệu. Trước trận sóng thần năm 2004, cá heo dạt vào bờ hàng loạt ở Sri Lanka. Trước vụ động đất Sendai 2011, một nhà sư Nhật từng viết trong nhật ký. Đêm qua, tôi mơ thấy biển nuốt mặt trời. Trước ngày MH370 không biến mất, Lloyd từng chia sẻ. Một con chim sắt bay về phía yên lặng, không có ngày trở lại. Mỗi mảnh ghép một nơi, một thời điểm. Nhưng khi nhìn lại, tất cả như nối thành một chuỗi. Không thể xác minh. Nhưng cũng không thể chối bỏ. Người không tin có thể bình an. Nhưng người biết nghi ngờ mà vẫn đề phòng, đôi khi sống sót. Khoa học cần lý trí. Nhưng nhân loại từng tồn tại nhờ linh cảm trước khi có khoa học. Giống như người đi biển xưa, nhìn trời, ngửi gió, xem màu nước, nghe tiếng chim. Không cần bản đồ, vẫn về đến bờ. Có thể, thứ đang gầm lên dưới đáy biển kia. Không đợi ta lập bản đồ. Không cần ta xác minh. Chỉ cần một cú trượt nhẹ của trái đất. Mọi thứ sẽ bắt đầu. Cùng một lời tiên tri. Có người đổ xô tích trữ lương thực, có người bật cười, lắc đầu, vớ vẩn. Nhưng ai mới là người sai, người lo sợ hay người cười nhạo?
Có một hiện tượng lạ, khi càng nhiều thông tin xuất hiện, người ta lại càng thờ ơ. Vì đâu, con người sợ những thứ không đáng sợ, nhưng lại bình thản trước thảm họa thật sự. Mọi chuyện bắt đầu với một dòng tin nhắn. Anh Dũng, 41 tuổi, nhân viên kỹ thuật ở quận 9, nhận được từ nhóm chat cũ thời đại học. Có tiên tri về sóng thần toàn cầu, dự báo sắp tới sẽ là chuỗi thảm họa liên hoàn. Anh đọc, rồi xóa. Thở dài, lại thêm một trò nhảm. Vì anh từng thấy bao lời tiên tri. 2012 tận thế, không có gì. Covid đến Việt Nam, ban đầu cũng tưởng là trò đùa. Nhưng rồi, vợ anh gửi một tin khác. Một đoạn video cắt từ buổi livestream của Ploy Navaracha với ánh mắt nặng trĩu. Nếu bạn sống gần biển, hãy lùi vào sâu trong đất liền. Hãy chuẩn bị, thời gian không còn nhiều. Tối đó, anh nằm mãi không ngủ. Một mặt, anh vẫn nghi ngờ. Mặt khác, tim cứ đập nhanh, tay cứ lướt mạng tìm thông tin. Rồi sáng hôm sau, anh bắt đầu gom ít đồ khô. Lén vợ mua thêm mấy thùng nước. Chỉ để cho yên tâm. Trong tâm lý học, có một hiệu ứng gọi là thiên kiến lạc quan. Con người tin rằng những điều tồi tệ chỉ xảy ra với người khác, chứ không với mình. Một nghiên cứu ở Anh cho thấy, khi hỏi 100 người rằng liệu bạn có thể bị tai nạn xe máy, chỉ 7 người gật đầu. Trong khi 42% từng chứng kiến ít nhất một vụ. Còn ở Việt Nam, năm 2020, khi Hà Nội bắt đầu rò rỉ thông tin về dịch Covid, siêu thị vẫn đông, nhưng ai cũng nghĩ chắc vài bữa là hết. Cho đến khi thành phố giăng dây, và nhiều người bắt đầu xếp hàng 3 tiếng chỉ để mua gói mì. Người ta gọi nó là hiệu ứng đà điểu. Khi đối diện với thông tin đáng sợ, ta không đi xác minh. Ta vùi đầu vào cắt. Trong một chương trình khảo sát ở thành phố Hồ Chí Minh, khi được hỏi, nếu có cảnh báo sóng thần từ Nhật Bản, bạn sẽ làm gì? 57% trả lời, chắc không tới Việt Nam đâu. 25%, tin vớ vẩn. Chỉ 18% nói sẽ tìm hiểu kỹ và chuẩn bị phương án dự phòng. Nhưng, điều đáng sợ là, bản thân sóng thần năm 2004 từng khiến Ấn Độ, Thái Lan, Indonesia thiệt mạng hàng trăm ngàn người. Dù trước đó cũng có cảnh báo, nhưng không ai tin. Người Việt dường như quá tin vào mạng xã hội. Tin rằng nếu thực sự có chuyện gì thì Facebook, TikTok sẽ tràn lan tin tức. Nhưng đôi khi cái tràn lan lại là giả. Còn cái thật lại bị nhấn chìm trong sự ồn ào. Cơn bão số 5 năm 2023, một trận bão cấp 11 đổ vào miền Trung. Đã có thông báo trước 48 tiếng. Nhưng nhiều người vẫn đi biển, vẫn tụ tập ăn uống, vẫn cắm trại cuối tuần. Đến khi cây đổ, điện cắt, mái tóc mới vội vàng tìm cách thoát thân. Cái sai của đám đông không nằm ở chỗ họ tin hay không tin, mà ở chỗ họ chỉ tin khi mọi thứ đã quá muộn. Người dũng cảm không phải là người hoảng loạn, cũng không phải là người bất cần, mà là người dám đứng giữa hoài nghi, lắng nghe, tìm hiểu và chuẩn bị một cách lặng lẽ. Giống như một người cha đóng thêm vài cây đòn tay cho mái nhà khi trời còn nắng. Không ai để ý. Nhưng đến lúc giông bão, mái nhà ấy vẫn đứng yên. Sẽ có người tháo chạy. Sẽ có người bật livestream, tranh cãi ai đúng, ai sai. Sẽ có người đổ lỗi cho chính quyền. Và cũng sẽ có những gia đình lặng lẽ mở hầm trú ẩn nhỏ đã chuẩn bị suốt bao năm. Bạn nghĩ mình sẽ thuộc nhóm nào? Có một điều khiến người ta thấy yên tâm một cách kỳ lạ. Trong mọi lời tiên tri về thảm họa toàn cầu, hầu như không ai nhắc đến Việt Nam. Nhưng liệu sự im lặng ấy là một sự may mắn? Hay chỉ là khoảng lặng trước một cơn cuồng nộ? Trong một thế giới đầy biến động, phải chăng chúng ta đang nhầm lẫn giữa không được gọi tên với miễn nhiễm? Ploy Navaracha từng nhắc đến Nhật Bản, Indonesia, Thái Lan, Mỹ. Nhưng tuyệt nhiên, không một dòng nào nói về Việt Nam. Nhiều người thở phào, chắc mình nằm ngoài vùng nguy hiểm. Một số khác còn nói đùa. Việt Nam có bàn thờ, có tâm linh, chắc Phật che chở rồi. Nhưng khi chúng tôi gặp tiến sĩ địa chất Trần Văn Thịnh, một người dành 30 năm nghiên cứu các hoạt động kiến tạo khu vực Đông Nam Á, ông chỉ lắc đầu. Không được nhắc tới, không có nghĩa là an toàn. 3 ảnh hưởng lớn của đại họa tới Việt Nam. Kinh tế, khi chuỗi cung ứng toàn cầu đổ vỡ. Việt Nam là một quốc gia xuất khẩu mạnh, phụ thuộc lớn vào nguyên liệu, linh kiện từ Trung Quốc, Hàn Quốc,
Nhật Bản. Chỉ cần một đợt siêu sóng thần đánh sập các cảng của Thượng Hải hay Busan, hàng ngàn nhà máy ở Bắc Ninh, Hải Phòng, Bình Dương sẽ đứng hình. Hãy nhớ lại, năm 2011, chỉ một trận động đất ở Nhật, nhiều doanh nghiệp Việt phải ngưng sản xuất vì thiếu chip. Vậy nếu là một thảm họa liên hoàn toàn cầu, con số thiệt hại sẽ ra sao? Môi trường, khi Biển Đông trở thành bãi rác độc, Việt Nam có hơn 3.200 km bờ biển. Nếu thảm họa xảy ra từ phía Thái Bình Dương, như Floyd từng ám chỉ, toàn bộ hệ sinh thái Biển Đông sẽ hứng chịu ảnh hưởng trực tiếp, nước dâng, nhiệt độ thay đổi đột ngột. Khí độc như tro và co từ núi lửa ngầm tan trong nước. Cá chết hàng loạt, rong biển bốc mùi. Người dân các làng chài không còn sinh kế. Khí hậu, một mùa mưa không còn giống mùa mưa. Từ năm 2016, miền Trung Việt Nam bắt đầu hứng chịu hiện tượng xâm nhập mặn, vốn từng rất hiếm. Đồng bằng sông Cửu Long, vựa lúa của cả nước, nhiều nơi không còn trồng được lúa nước, vì nước ngọt đã bị nhiễm mặn đến tận tầng đất sâu. Nếu chuỗi núi lửa phun trào như lời tiên tri, khí hậu toàn cầu sẽ biến động mạnh. Việt Nam, vốn đã mong manh, sẽ càng dễ tổn thương. Có một sự thật, ít ai để ý. Mỗi năm, Việt Nam vẫn gánh chịu trung bình 5 đến 7 cơn bão lớn, hàng trăm vụ sạt lở đất và hạn mặn lan sâu đến 70 km vào đất liền. Nhưng vì những điều ấy xảy ra thường xuyên, người ta quen, người ta chủ quan. Như năm 2020, bão số 9 đổ bộ miền Trung. Đã có cảnh báo trước đó cả tuần, nhưng hàng ngàn người vẫn không sơ tán kịp. Hậu quả, hơn 230 người thiệt mạng, nhiều người mất tích, hàng trăm ngôi nhà bị cuốn trôi. Nếu biển bị ô nhiễm, tôm cá chết, nhà máy đóng cửa, hệ thống vận tải đứt gãy, thì những ngành sau sẽ bị thổi bay đầu tiên. Du lịch biển, từ Đà Nẵng đến Nha Trang, Phú Quốc, khách quốc tế sẽ cắt giảm, resort bỏ trống, hàng ngàn lao động mất việc. Hải sản xuất khẩu, nghêu, sò, mực không đạt tiêu chuẩn vì nước biển nhiễm độc. Thị trường Nhật, EU đóng cửa. Công nghiệp ven biển, các khu công nghiệp gần biển như Vũng Áng, Dung Quất phải tạm ngưng nếu nước biển dâng, cắt điện, phá hủy hạ tầng. Nhiều người cho rằng, thôi, chưa tới thì cứ sống bình thường. Nhưng bình thường là khi có sự chuẩn bị. Một người mẹ tốt không chờ con sốt mới mua thuốc. Một người cha có trách nhiệm không đợi giông mới sửa mái nhà. Một quốc gia không chờ đến lúc nước ngập cổ mới bàn chuyện trú ẩn. Có những gia đình âm thầm tích trữ nước, đèn tin, radio. Có những nhóm bạn trẻ tìm cách đào tạo kỹ năng sinh tồn, ứng phó khẩn cấp. Nhưng số ấy vẫn chỉ là thiểu số. Sẽ ra sao nếu tất cả điện lưới sập? Nếu cả thành phố chìm trong bóng tối? Nếu một ngày, điều không ai tin, lại đến? Cơn bão ấy đến vào lúc nửa đêm. Không báo trước, không có tiếng còi hụ. Chỉ là một tiếng bụp khô khốc và cả thành phố chìm vào bóng tối. Trong căn nhà 4 tầng, giữa phố lớn, một người mẹ trẻ bật hoảng hốt khi phát hiện ra cô không còn một giọt nước nào cho con. Người ta từng tin rằng nếu có chuyện gì xảy ra, thì cũng sẽ có ai đó đến cứu mình. Điện sẽ được sửa, nước sẽ được bơm lại, thực phẩm sẽ được tiếp tế. Người thành thị sống trong chiếc hộp bê tông, mỗi ngày bước ra phố, ghé siêu thị, bật điều hòa, và quên mất rằng họ đang sống nhờ vào một hệ thống mỏng như giấy. Điện thoại luôn sạc đầy, Wi-Fi luôn có sóng, nhà nào cũng có tủ lạnh. Thế nên, người ta mặc nhiên tin rằng cuộc sống hiện đại đã miễn dịch với thảm họa. Một người đàn ông sống ở quận 7 từng nói, ở Sài Gòn làm gì có chuyện lụt hay mất điện lâu, mình ở tầng cao, mọi thứ an toàn. Và rồi, tháng 10 năm đó, khi bão Noru đổ bộ, anh ta phải ôm con chạy bộ xuống 14 tầng cầu thang. Vì thang máy tê liệt, nước cạn, điện mất. Con anh sốt. Không có thuốc, không có sóng điện thoại. Chỉ có tiếng thở gấp và bóng tối. Đêm ấy, khắp Đà Nẵng, Huế, Quảng Trị, không một ánh đèn. Không tiếng loa phát thanh. Không cập nhật từ điện thoại. Nhiều người mới nhận ra, họ không biết cách nấu ăn mà không có điện. Lấy nước sạch ở đâu khi vòi khô cạn? Liên lạc thế nào khi mạng di động biến mất? Một bà cụ ở Phong Điền nói như khóc. Tôi còn cái đèn dầu,
nhưng hết diêm từ lâu rồi. Không chỉ là sự hoảng loạn, mà là nỗi cô độc. Khi mất liên lạc, con người trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Ngồi giữa thành phố, mà như giữa hoang đảo. Cơn bão đi qua, nhưng để lại một bài học rùng mình. Chúng ta không hề chuẩn bị cho một cuộc sống không công nghệ. Sau hàng loạt thảm họa tại Nhật, Mỹ, Indonesia, Tổ chức quốc tế IFRC đã khuyến cáo mỗi gia đình nên có một GOBAG, gồm nước sạch, ít nhất 4 lít người ngày, dùng được trong 3 đến 5 ngày. Thực phẩm khô, mì gói, bánh khô, thanh năng lượng. Đèn pin, pin dự phòng, nến. Đài radio chạy tin hoặc quay tay, cập nhật tin khi mất Internet. Bộ sơ cứu, thuốc hạ sốt, băng gạc, nước muối sinh lý. Giấy tờ tùy thân bản sao, một ít tiền mặt. Quần áo ấm, áo mưa, túi ngủ hoặc mền nhẹ. Dao đa năng, bật lửa, dây thừng. Đó là vật chất. Nhưng còn một thứ khác mà ít ai để tâm. Hãy thử tưởng tượng, bạn có đèn pin nhưng không biết lắp pin. Bạn có đài nhưng không biết dò sóng. Bạn có lều nhưng chưa từng dựng. Người Nhật dạy trẻ em tiểu học cách bò thấp khi có cháy, cách nhận biết mùi ga, cách sơ cứu vết thương chảy máu. Còn ở ta, phần lớn người lớn không biết dùng bình chữa cháy. Một chiếc ba lô đầy dụng cụ không giúp gì nếu ta không biết sợ đúng lúc và không học cách sống sót đúng cách. Một người cha tốt không để con mình lạc giữa bóng tối. Một người mẹ bản lĩnh không khóc trước đứa trẻ khát nước. Một gia đình tỉnh thức là một pháo đài trong thời hỗn loạn. Bởi lẽ, có những cơn bão không phá sập nhà, mà phá tan niềm tin. Có những mất mát không đến từ thiên nhiên, mà từ bên trong chính mình. Chúng ta có thể mang theo nước, pin, thực phẩm. Nhưng nếu trong lòng không có sự bình tĩnh, không có trí tuệ, không có sự buông xả, thì dù sống sót, ta cũng sẽ mất phương hướng. Nếu bạn biết 3 ngày nữa tận thế, bạn sẽ làm gì? Chạy trốn, cầu nguyện, hay ôm lấy người thân và mỉm cười? Có một đạo lý mà người xưa đã dạy từ ngàn năm trước. Không cần biết ngày mai còn tồn tại hay không. Điều quan trọng là hôm nay ta sống thế nào. Câu nói ấy có lẽ nhiều người từng nghe. Nhưng chỉ khi đứng trước nguy cơ mất hết, mới hiểu được cái lạnh lẽo nhưng nhẹ nhàng của hai chữ vô thường. Tôi còn nhớ, năm 1999, khi sống ở quận Cam, có một đêm, người ta hoảng loạn vì tin đồn trái đất sẽ bị va chạm thiên thạch. Các cửa hàng cạn sạch nước uống. Đường phố tắc nghẽn, người người cầu nguyện. Một cụ ông gốc Huế ngồi im trong căn phòng nhỏ, đốt nhang trước tượng Phật, nói nhẹ: răng mà sợ, chết mô phải là hết. Cái sợ thiệt là sống hoài mà không biết mình sống để làm chi. Câu nói ấy ám ảnh tôi đến tận bây giờ. Phật giáo chưa bao giờ phủ nhận thảm họa. Ngược lại, Đức Phật là người đầu tiên chỉ ra sự thật trần trụi. Sống là khổ, khổ vì vô thường, vì dính mắc, vì ảo tưởng về cái tôi bất biến. Vậy nếu ngày tận thế đến thật, người học Phật sẽ phản ứng ra sao? Sẽ không chạy, không van xin, không mù quáng tin vào cứu rỗi, mà là ngồi xuống, hít một hơi sâu, quán niệm, tỉnh thức. Vì thảm họa lớn cũng chỉ là một biểu hiện rõ ràng hơn của sự thật muôn đời. Mọi thứ rồi sẽ biến mất. Trong Kinh Pháp Cú, câu số 277 có viết: mọi vật do duyên sinh, duyên diệt, ai thấy rõ điều này là thấy được chân lý. Còn trong Kinh Lăng Già, Đức Phật từng nói: thế giới này là bóng dáng do thức tạo ra, cũng như giấc mộng, như huyễn thuật. Và trong các bản kinh nói về thời mạt Pháp, Phật không dạy ta lo sợ, mà khuyên nên tu hành tinh tấn hơn. Vì lửa sắp tắt, củi càng nên gom vội. Vì đời sau tối tăm, càng phải thắp đuốc trí tuệ cho người. Ngài không vẽ ra ngày tận thế để gieo hoảng loạn, mà để con người không còn phí hoài từng hơi thở. Năm 2011, khi động đất và sóng thần tàn phá Nhật Bản, có một câu chuyện khiến cả thế giới cảm động. Một người cha, khi thấy sóng đến gần, đã đặt đứa con gái lên mái nhà, rồi hét lên: sống cho đáng sống con nhé. Anh ta bị cuốn đi. Người ta tìm được xác anh 1 tuần sau đó, tay vẫn nắm chặt sợi dây cứu hộ. Đó là tinh thần của người đã chấp nhận vô thường. Cũng giống như trong truyện cổ Phật giáo, khi một vị sư già sống trong núi, nghe tin dòng lửa sắp thiêu rụi mọi thứ. Người ta hỏi: thầy không chạy sao? Ông cười: tôi đã rời xác thân này từ lâu rồi, không hẳn.
Nếu lời tiên tri khiến ta hoảng loạn, buông xuôi, trách trời trách đất, đó là mê tín. Nhưng nếu nó khiến ta suy ngẫm, hành xử tỉnh thức, trân trọng từng ngày sống, thì đó là một pháp thoại bằng hình ảnh. Cũng như khi Đức Phật kể chuyện địa ngục A Tỳ, Ngài không hù dọa, mà cảnh tỉnh. Một người đàn ông sống ở Bình Dương từng kể với tôi bị ung thư, bác sĩ nói còn 3 tháng. Tôi không khóc, tôi cười, vì lúc đó tôi mới thật sự sống. Ông bắt đầu dậy sớm, niệm Phật, ăn uống lành mạnh, yêu thương vợ con hơn. 1 năm sau, khối u biến mất. Không ai giải thích được. Ông chỉ nói, vì tôi không còn ghét ai, không còn ghét chính mình. Thật ra, ngày nào mà chẳng là tiên tri của cái chết. Chỉ là vì nó đến âm thầm, nên ta phớt lờ. Người học Phật không sống trong lo sợ tận thế, mà sống như thể mỗi ngày đều là ngày cuối. Và vì vậy, họ sống trọn vẹn hơn tất thảy. Phải chăng, đó không phải là khi nào tận thế sẽ đến, mà là ta đã thật sự sống chưa? Câu hỏi ấy sẽ mở ra một cánh cửa khác, nơi chúng ta không chỉ nhìn vào bầu trời đang chuyển mây, mà quay lại, nhìn sâu vào lòng mình. Cô gái tên Ploy, người mà cả mạng xã hội đã gọi bằng đủ cái tên: nhà tiên tri dởm, thánh phán, cô bé dọa thiên hạ. Có thể đúng, có thể sai. Có thể là sự trùng hợp, cũng có thể là điềm báo. Nhưng, bạn biết không? Không quan trọng nữa. Bởi vì, chẳng cần đợi đến 31 tháng 5. Bầu trời vẫn mờ khói. Sông nước vẫn dâng tràn. Và lòng người vẫn đầy dậy lo âu. Ngày 31 tháng 5 đã trôi qua. Không có siêu sóng thần. Không có núi lửa đồng loạt phun trào. Không có tận thế. Nhưng lại có những đêm mất ngủ vì lo sợ. Những ánh mắt cha mẹ nhìn con, tự hỏi, nếu mai không còn, ta đã dạy gì cho nó? Những cuộc trò chuyện nghiêm túc lần đầu tiên sau nhiều năm sống vội. Và đặc biệt là những con người lần đầu tiên biết cúi xuống kiểm tra bình chữa cháy, biết mua vài lon thực phẩm khô để sẵn trong góc nhà, biết in ra bản đồ thoát hiểm, không nhiều, nhưng cũng không ít. Vì có những ngày, chỉ cần một lời nhắc, cũng đủ cứu sống một gia đình. Trong các cuộc khảo sát sau sự kiện đó, nhiều người cười, bảo, tưởng gì cũng chẳng có gì xảy ra. Họ quên rằng, điều tồi tệ nhất không phải là có chuyện, mà là chuyện đến mà ta không chuẩn bị gì cả. Một cơn bão có thể không ập tới. Nhưng nếu nó đến, bạn đã có đủ nước sạch cho 3 ngày chưa? Đèn pin còn pin không? Điện thoại còn pin dự phòng? Con bạn biết gọi ai trong trường hợp khẩn cấp? Hành động nhỏ mang lại sự bình an lớn. Người làm rồi thì nhẹ lòng. Người chờ đợi thì vẫn đang đánh cược. Trong một bài giảng cũ của một vị sư ở Huế, tôi từng nghe, chỉ có người sắp chết mới hiểu sự sống mong manh thế nào. Vấn đề không nằm ở việc có tin vào lời tiên tri hay không, mà là ta đã chuẩn bị tinh thần sống một cuộc đời tỉnh thức chưa? Một cuộc đời không bị cuốn theo hoảng loạn, cũng không ngủ mê trong chủ quan. Có những điều, nếu sai, ta chỉ tốn chút thời gian chuẩn bị. Nhưng nếu đúng, mà ta thờ ơ, thì ta mất tất cả. Vậy thì, hãy chuẩn bị để không phải hối hận. Không phải vì lo sợ, mà vì bạn xứng đáng với một cuộc sống có trách nhiệm, có chiều sâu. Vì vũ trụ không chỉ có một người lên tiếng. Và sự trùng hợp đôi khi là lời thì thầm cuối cùng, trước khi sự thật được phơi bày. Có lẽ mọi thứ chưa kết thúc. Có lẽ những gì xảy ra sau 31 tháng 5 mới chỉ là khúc dạo đầu, cho điều không ai dám tưởng tượng sẽ hiện diện rõ ràng vào ngày 7 tháng 7. Bạn còn nhớ lời hứa hẹn cuối cùng chứ? Vậy thì đừng rời mắt. Đừng dập tắt câu hỏi vừa kịp nhen nhóm. Vì một điều rất khác, rất kỳ lạ, đang đến gần hơn bạn tưởng.